Này, đây là cái chảo chống dính của em quay wheel. Nay mình chiên khô đù một nắng nha cả nhà. Đó. Chiên mà vô không cần miếng dầu nữa đó. Chiên nó vàng là tự động tóc lên nè. Đó. Khô ráo luôn mà thịt rất là mềm luôn nha, không có khô thịt nha. Wow. Quá tuyệt vời. Khô này là thêm một nồi canh phai mỡ nữa. Ok luôn.